Ba người đàn ông này trước đây không biết chữ, nhưng khi làm ăn thì ngay cả Tư Thần, người đã tái sinh, cũng phải nể phục. Tư Thần, cậu cảm thấy ba người em họ của cậu có đáng tin không? Theo những gì tôi tiếp xúc với ba người họ gần đây, các em họ làm việc khá là chắc chắn. Lát nữa tôi sẽ đặc biệt đến nhà Triệu gia một chuyến, để nói rõ ràng chuyện bán túi đeo chéo. Nếu họ đồng ý thì đương nhiên là tốt nhất rồi. Nếu không đồng ý, tôi cũng không có ý kiến gì với họ. Anh muốn họ giúp chúng ta như thế nào? Bán túi đeo chéo cũng giống như bán rổ tre và lồng đèn vậy. Tôi sẽ đưa cho họ mỗi cái 2 tệ. Cụ thể bán được bao nhiêu tiền, đó là bản lĩnh của riêng họ. Dù họ bán mỗi cái 10 tệ, tôi cũng không phàn nàn. Vậy lỡ như họ lấy túi đeo chéo đi, một thời gian không bán được thì sao? Chẳng lẽ lại trực tiếp ôm hàng sao? Còn em họ của anh nữa, em là trong tay họ không có nhiều vốn như vậy. Cái này tôi đã nghĩ kỹ rồi. 2 lô hàng đầu tiên, tôi có thể cho họ mượn trước. Bắt đầu từ lô thứ 3, tất cả hàng có sẵn đều thanh toán ngay khi giao hàng, không còn nợ nữa. Về vấn đề bán không được, 2 lô hàng đầu tiên, nếu trong vòng 5 ngày không bán được, có thể trả lại toàn bộ cho tôi. Quá 5 ngày thì tôi không quản nữa. Chỉ có thể nói ba anh em không có năng khiếu kinh doanh. Những điều này tôi sẽ nói rõ ràng với ba người em họ. Sau đó lập văn bản, hai bên ký kết hiệp định hợp tác. Sau này nếu có vấn đề gì, thì cứ theo những gì đã ghi trong hiệp định mà làm. Như vậy cũng tốt. Nói rõ ràng mọi chuyện ra. Khi hợp tác với nhau cũng có quy tắc. Sau rằm tháng Giêng, Tư Thần và Triệu Tiểu Ngọc cùng nhau đạp xe, đặc biệt đến Triệu gia hàng một chuyến. Sau khi họ nói rõ mục đích, ba anh em nhà họ Triệu kích động đến mức không nói nên lời. Thời buổi này, anh em ruột thịt chưa chắc đã dẫn nhau đi kiếm tiền. Huống chi là anh em họ. Tư Thần chủ động tìm đến, chứng tỏ cậu ấy thật sự xem họ như anh em. Anh Tư Thần, chúng em không có kinh nghiệm gì. Anh bảo chúng em làm gì thì chúng em làm theo đó. Tất cả đều nghe theo anh. Triệu Tự Hậu kích động đến mức giọng nói cũng hơi run rẩy. Bán một cái túi đeo chéo có thể kiếm được 1 tệ. Nghe có vẻ như tiền này quá dễ kiếm. Phải biết rằng đào 1 cân thổ miết rất tốn sức. Đôi khi đào cả tiếng đồng hồ, cũng chưa chắc đào được 1 cân thổ miết. Nhưng bán một cái túi đeo chéo, ước tính chỉ mất vài phút. Đây là hiệp định hợp tác tôi đã viết. Mấy cậu xem trước đi. Cái đó, anh Tư Thần, anh có thể giúp chúng em đọc được không? Trong hiệp định này có nhiều chữ em không biết. Được. Nhưng sau này, các cậu không được để người khác giúp ký hợp đồng. Những thứ như hiệp định, tốt nhất là tự mình biết chữ. Nếu không bị người ta lừa còn giúp người ta đếm tiền nữa. Anh Tư Thần nói đúng. Lát nữa chúng em sẽ mượn sách giáo khoa tiếng Trung trong thôn về học chữ. Nhỡ sau này chúng em thành ông chủ lớn, chẳng lẽ vẫn còn không biết chữ sao? Sau này cậu có suy nghĩ này là đúng đấy. Sau đó, Tư Thần đọc hiệp định hợp tác cho mọi người nghe. Ba anh em nhà họ Diệp lại cẩn thận hỏi han vài điểm chưa hiểu rõ. Không khách khí mà ẩn dấu tay lên hiệp định. Anh Tư Thần, ngày mai chúng em sẽ đi lấy lô hàng đầu tiên. Chợ lớn ở xã Hồng Tinh chúng em không đi. Gần đây cứ bán thử ở mấy chợ lớn của xã Thu Sơn xem sao. Sau đó chúng em sẽ đi đến các xã xa hơn để bán túi đeo chéo. Tôi cũng nghĩ như vậy. Thời tiết dần ấm lên rồi. Dậy sớm một chút, đi xa một chút. Mỗi ngày các cậu sẽ kiếm được nhiều tiền hơn. Ba anh em nhà họ Triệu của nhiên là những mầm non tốt trong kinh doanh. Chỉ cần nhắc nhẹ một chút là biết bước tiếp theo mình phải làm gì. Còn biết tránh xã Hồng Tinh, không cạnh tranh với chủ nhiệm Vương và những người khác, thật không đơn giản chút nào. Bàn bạc xong xuôi, ăn cơm xong, Triệu Tứ Hậu theo Tư Thần về nhà. Lần đầu tiên ra ngoài bán hàng, Tư Thần sợ họ áp lực khi bán túi đeo chéo. Mỗi người cho 100 cân vải vụn và 20 cái túi đeo chéo, để họ thử tay cho quen, làm quen với quá trình bày bán. Theo kế hoạch của cậu ấy, 3 người lần đầu ra ngoài bán hàng sẽ có nhiều điều không quen. Một lần không bán được cũng là chuyện có thể xảy ra, nhưng cậu ấy quên mất. Không ngờ, ba anh em nhà họ Triệu mạnh mẽ hơn cậu ấy tưởng rất nhiều. Sáng thứ Bảy, 9 giờ, cổng nhà họ Diệp bị gõ cửa. Tư Thần còn tưởng là Vương Trác Nhiên và Khổng Tinh đến học. Kết quả vừa mở cửa ra, ba anh em nhà họ Triệu mồ hôi nhễ nhại đứng ở cổng. Phía sau họ là một chiếc xe ngựa. Các cậu đây là... Tư Thần vẻ mặt nghi hoặc, không hiểu hôm nay đáng lẽ 3 người phải có mặt ở chợ lớn, tại sao lại đột nhiên xuất hiện ở cửa nhà cậu ấy. Anh Tư Thần, vài vụn anh cho chúng em hơi ít.
Chúng em đến lấy thêm một bộ nữa. Còn túi đeo chéo nữa, anh cho em 100 cái một lần đi. 20 cái căn bản không đủ bán. Một lát là bị cướp hết rồi. Cô áo giả cũng lấy 50 cái. Không ngờ lại có nhiều người thích cô áo giả như vậy. Ngày ngày làm việc ở ngoài đồng. Chúng ta cũng không biết đeo cổ áo giả có tác dụng gì. Anh cho em mấy cái có hoa nhỏ và viền kẻ Kazo đi. Sáng nay có mấy cô bé hỏi em mua. Triệu Tự Hậu một hơi nói một tràng. Cậu ta không biết tại sao vải vụn và cổ áo giả lại bán chạy, nhưng chỉ cần kiếm được tiền là được. Cậu ta không cần biết, cũng không cần bất kỳ gu thẩm mỹ nào. Trong nhà còn hơn 600 cân vải vụn. Các cậu cứ lấy hết đi. Tôi cho cậu thêm 20 cái túi đeo chéo vải hoa. Cái này còn rẻ hơn màu xanh quân đội 5 hào. Tôi bán cho cậu 1,5 tệ. Vâng à, cảm ơn anh. Ba anh em nhà họ Triệu chào hỏi Triệu Tiểu Ngọc và những người khác. Chất đầy xe ngựa, ngay cả nước cũng không kịp uống đã vội vã rời đi. Tư Thần lúc này mới nhận ra. Chợ lớn mà hôm nay họ đi, cách đội Tiểu Hà ít nhất cũng phải 7-80 dặm. Ba anh em nhà họ Triệu lái chiếc xe ngựa này đến. Dù đi nhanh cũng phải mất khoảng 3 tiếng. Đến khi họ về đến nơi chắc cũng đã xế chiều rồi. Không biết họ có bán hết hàng không nữa. Thời buổi này thông tin liên lạc cực kỳ bất tiện. Tư Thần muốn biết tình hình của ba anh em nhà họ Triệu ngay lập tức là điều không thể. Nhưng nhìn cái dáng vẻ hăng hái của họ, chắc chắn số lượng túi đeo chéo bán được không ít. Xem ra cậu ấy phải nhanh chóng mua máy may về thôi. Sáng sớm ngày hôm sau, Tư Thần đạp xe đi tìm Phùng Thế Sương. Anh Phùng, lần này em đặc biệt đến tìm anh, là muốn nhờ anh giúp em kiếm thêm một phiếu mua máy may nữa. Vậy thì cậu đến đúng lúc thật. Mấy hôm trước bạn tôi vừa cho tôi một phiếu mua máy may, bảo tôi giúp chuyển nhượng. Hôm nay cậu đã tìm đến cửa rồi. Hai người hợp tác lâu như vậy. Phùng Thế Sương càng ngày càng thích hợp tác với Tư Thần. Tư Thần người này làm việc chắc chắn không nói. Đối nhân xử thế cũng rất nghĩa khí. Phùng Thế Sương trước Tết trong tay còn tồn động khá nhiều vải vụn. Cậu ấy không nói hai lời đã giúp anh ta xử lý hết. Còn nữa, sáng nay tôi đến xưởng may bên kia. Họ nhờ tôi giúp xử lý một lô vải cà tân bị lỗi. Cậu xem có lấy được không? Bị lỗi? Đúng vậy, xưởng may nửa đầu năm ngoái nhận một đơn hàng lớn. Nhập một lô vải kẻ sọc lòe loẹt. Kết quả sản xuất được một nửa thì bên trên không xoay được tiền. Đơn hàng này bị bỏ dở. Vài kẻ sọc còn lại mấy trăm cây để trong kho. Sau Tết dọn dẹp kho, phát hiện rất nhiều vải bị ẩm mốc. Có cái bị chuột cắn, còn có một số bị ẩm, nhưng đều ở hai bên mép phải. Phần giữa thì vẫn còn nhiều chỗ dùng được. Nếu cậu muốn thì giá cũng không đắt hơn vải vụn là bao. Anh Phùng, chúng ta đừng chỉ nói miệng. Anh có thể dẫn tôi đi xem mức độ hư hỏng của vải được không? Nếu không nghiêm trọng lắm, tôi báo hết cũng không thành vấn đề. Được thôi. Bây giờ tôi dẫn cậu đi ngay. Phùng Thế Sương sáng nay còn đang đau đầu vì chuyện này. Không ngờ Tư Thần vừa đến. Mọi chuyện có thể giải quyết được. Anh ta lập tức vui vẻ dẫn Tư Thần đến kho của xưởng may. Cậu xem đi, ở đây tổng cộng có 360 cây vải bị lỗi. Mức độ hư hỏng không giống nhau, mấy cậu cứ xem tùy ý. Lô vải kẻ này có rất nhiều màu sắc. Tư Thần vừa nhìn qua, ít nhất cũng phải có 7-8 màu. Hơn nữa, màu nào cũng khiến người ta cảm thấy tươi mới. Đơn hàng này không phải là của bên Tịnh An đưa tới đấy chứ? Tư Thần, không ngờ mắt nhìn của cậu cũng khá độc đấy. Nhìn kiểu dáng và màu sắc của kẻ là biết không phải là vải do xưởng dệt địa phương chúng ta sản xuất ra được. Anh Phùng, lô hàng này tôi có thể lấy, nhưng giá cả em là sẽ rất thấp. Cắt bỏ những chỗ bị hỏng đi, khổ vải sẽ rất nhỏ. Làm áo sơ mi nữ cũng không làm được cỡ lớn, chỉ có thể làm cỡ nhỏ thôi. Tôi biết, cứ ra giá đi, gần như thế là tôi có thể bán được. Xưởng may bên này đang đợi dọn dẹp kho. Để nhiều vải bị lỗi như vậy trong kho, thật sự là quá khó coi. Hay là cậu ra giá đi. Tôi sợ tôi ra giá cậu lại đánh tôi. Chúng ta là anh em. Tôi nói thẳng cho cậu biết. Nói thật với cậu luôn. Lô vải này giá nhập một cây là 26 tệ. Vừa nãy cậu cũng xem vải rồi đấy. Đó là loại vải tốt nhất. Mức độ hư hỏng cũng không lớn lắm.
Làm áo sơ mi vẫn được. Cậu xem như thế này có được không? Tôi chỉ lấy tiền lẻ của cậu thôi. Mỗi cây 6 tệ. Cậu làm áo sơ mi bán một cái là hòa vốn. Còn lại đều là tiền lãi của cậu hết. Không thể tính như vậy được. Nếu đây là vải diệt thú lương, tôi chắc chắn sẽ không mặc cả với anh. Dù sao thì một chiếc áo sơ mi diệt thú lương tệ nhất cũng có thể bán được 5 tệ một chiếc. Nhưng áo sơ mi vải cotton tân thì 3 tệ là hết cỡ rồi. Hơn nữa, làm áo sơ mi vẫn có yêu cầu kỹ thuật nhất định. Những loại vải bị lỗi này, khi cắt không được dùng bất kỳ loại máy nào. Chỉ có thể cắt thủ công toàn bộ. Lại thêm khổ vải không đều. Khi may áo sơ mi sẽ càng thêm phiền phức. Tôi không thể bận rộn cả ngày. Cuối cùng chỉ kiếm được 10 mấy tệ thôi. Anh dù sao cũng phải để lại cho tôi chút lợi nhuận chứ. Vậy anh cứ ra giá đi. 3 tệ một cây nhé. Tư Thần, hôm nay cậu ra ngoài mang theo đao đồ long à? Chém tôi một nhát rất mất một nửa rồi. Đây là vải nguyên cây đấy. Không phải là vải vụn đâu. Cậu chỉ trả tôi 3 tệ có phải là hơi thấp quá không? Giá này thật sự gần đúng rồi. Những mảnh vải vụn anh đưa cho tôi, xử lý còn khó hơn vải nguyên cây nhiều. Anh cũng biết tình hình hiện tại thế nào mà. Tôi muốn dùng lô vải này may áo sơ mi bán kiếm lời, rủi ro không nhỏ đâu. Vài câu nói của Tư Thần khiến Phùng Thế Xương á khẩu không nói nên lời. Tư Thần nói không sai một chút nào. Muốn nhanh chóng bán hết, nhiều áo sơ mi như vậy chỉ có thể bán ở chợ đen. Giá cả đương nhiên không thể so sánh với bán lẻ được. Tư Thần là ai? Đó là một lão làng lăn lộn trong thương trường mấy chục năm. Có đến 800 cái đầu óc. Còn Phùng Thế Xương lúc này vẫn chỉ là một thanh niên trẻ tuổi. Đâu phải là đối thủ của cậu ấy. Bị Tư Thần dụ dỗ vài câu, anh ta đành nhượng bộ. Được, 3 tệ. Cứ 3 tệ, khi nào cậu đến lấy hàng? Ngày mai đi, sáng mai tôi mượn một chiếc máy kéo. Vài cây để ở dưới, vài vụn để ở trên. Cậu nói với kho của nhà máy một tiếng. Bảo họ đóng gói vải cẩn thận, nhất định đừng làm bẩn đấy. Đóng gói xong thì chuyển đến kho phế liệu bên kia. Sau khi chắc chắn mọi việc ổn thỏa, Tư Thần cầm phiếu mua máy may, vui vẻ trở về đội Tiểu Hà. Việc đầu tiên là bảo Diệp Đình Đống đi mượn máy kéo. Việc thứ hai là gọi Diệp Viễn Sơn, cùng nhau dựng một cái lán tạm thời trong sân. 360 cây vải không chiếm diện tích nhỏ đâu. Nếu để hết vào phòng phía đông của Diệp Thiên Thiên, căn bản không đủ chỗ. Hơn nữa, một số vải bị ẩm có mùi. Để ở đó Diệp Thiên Thiên em là ngủ cũng không ngon giấc. Đợi đã, Tư Thần. Vừa nãy cậu nói gì? Cậu muốn nhập vải về may áo sơ mi?